Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Hôm nay mình sẽ làm một món bánh mì mang đậm hương vị Giáng sinh. Mình sẽ dùng hoa quả khô, hoàn toàn không sử dụng đường, và đây cũng là một công thức bánh mì không trứng. Thật ra ban đầu là Phương định giới thiệu với các bạn món bánh mì hoa quả khô truyền thống của người Đức, nhưng sau khi khảo sát khẩu vị của người Việt mình thì Phương thấy rằng mọi người không có thích cái dòng bánh này cho lắm, tại vì nó hơi đặc ruột. Cho nên là từ công thức này Phương sẽ biến tấu một cái công thức khác nữa để hợp với khẩu vị người Việt Nam mình hơn. Vậy là trong video clip Phương sẽ có chia sẻ hai công thức khác nhau. Trong khung mô tả Phương sẽ để đường link cho các bạn bấm vào xem, đọc công thức. Bây giờ là buổi tối, Phương sẽ chuẩn bị bước làm bột cái. Phương dùng 48 g nước lọc, nhiệt độ mát, nhiệt độ phòng. Cho vào đây là nếu các bạn dùng men khô thì 0,3 đến 0,5 g, rất là ít nha. Còn nếu Phương dùng men tươi thì ở đây là khoảng 1 g. 5 g đường lúa mạch nha, nếu không có các bạn có thể sử dụng mật ong. Khuấy đều cho tan. Phương cho vào đây tiếp tục là 60 g bột. Các bạn có thể dùng bột mì trắng hoặc là dùng bột mì nguyên cám. Theo công thức gốc của người Đức thì họ sẽ dùng bột mì nguyên cám. Nhưng công thức mà có dùng bột mì nguyên cám thì bánh có độ bết hơn và đặc ruột hơn chút xíu. Khối bột này mình sẽ đậy kín và để cho qua đêm khoảng 12 tiếng. Nhiệt độ phòng bên Phương là 22 độ C. Hoặc mình có thể cho vào ngăn mát tủ lạnh. Đến hôm sau khi nào cần làm các bạn cứ lấy ra, đợi cho bột nở chuẩn gấp đôi hoặc gấp đôi rưỡi cũng được. Thì mình có thể làm bước tiếp theo. Cùng với cái bước chuẩn bị bột cái, Phương sẽ chuẩn bị phần hoa quả khô. Đây là cái hỗn hợp mà là thực phẩm chính cho con men của mình, chứ Phương không có sử dụng đường. Các loại hoa quả khô thì có rất là nhiều loại, các bạn sử dụng loại nào mà các bạn mua được ha. Ở đây mình dùng nho khô nè, hồng khô, xoài sấy dẻo, mứt mận khô, chà là. Ở bên Phương thì siêu thị bán rất là nhiều loại, các bạn không nhất thiết phải dùng tất cả những loại này. Mình chỉ chọn khoảng chừng 3 loại mứt là Phương thấy đủ. Tổng phân lượng sẽ phải là 125 g, tức là chiếm 50% tổng lượng bột khô. Tổng lượng bột khô công thức ngày hôm nay sẽ là 250 g. Và hỗn hợp mứt hoa quả khô của mình là 125 g nha. Phương có táo tàu nữa nè, hoặc là kỷ tử mình cũng cho vào được. Còn về phần hạt khô thì mình sẽ dùng phân nửa lượng trái cây khô. Các bạn có thể dùng hạt óc chó, hạt điều, hạt bí, hạt thông, hạt hoa hướng dương. Các loại hạt này mình chỉ cần để sẵn và hôm sau mình mới dùng ha. Vì mình sẽ phải rang cho nó dậy mùi thơm trước khi cho vào bột. Chỉ cần rang trên lửa nhỏ khoảng 5 phút là mình có thể bắt xuống. Còn phần hoa quả trái cây khô Phương sẽ cắt nhỏ nó ra. Mình sẽ phải nấu cái phần hoa quả khô này cho nó mềm. Phương cho vào một cái nồi nhỏ. Châm vào đây là nước trái cây. Các bạn có thể sử dụng nước trái cây nào ở nhà bạn có. Nước cam, nước ổi, nước quýt, nước bưởi, nước gì cũng được. Lượng nước mình sẽ cho vào là bằng phân nửa lượng trái cây khô, tức là 60 g. Còn không có thì mình cứ sử dụng nước lọc. Mình đậy nắp và nấu lửa. Ở đây Phương để số 2/10, nấu riu riu trong vòng 10 phút. Mình không có cần phải khuấy, các bạn cứ để yên như vậy. Hoa quả sẽ ngấm đều phần nước và mềm ra. Còn chút xíu nước thì vẫn không sao, mình cứ để cho thật là nguội. Và sáng ngày hôm sau mình sẽ làm bước tiếp theo. Đây là phần bột cái. Phương có làm cả hai cái cách dùng bột mì trắng và bột nguyên cám để cho các bạn xem thành phẩm. Tùy tủ lạnh nhà bạn, nếu sáng hôm sau nó chưa nở đỉnh thì các bạn cứ để ở nhiệt độ phòng. Đến khi nào nó nở đạt thì mình sẽ bắt đầu nhồi bột chính. Phương cho bột vào một cái thố nhồi. Cho vào đây một lượng chất lỏng là 82 g sữa. Con số lẻ tại vì Phương tính phần trăm mỗi nguyên liệu trên bột khô. Trong trang web nhà Phương mình sẽ để cái con số phần trăm để các bạn có thể tính lên nếu các bạn làm số lượng nhiều. Cho tiếp vào là 2 g men khô hoặc là 6 g men tươi công nghiệp. Độ ngọt Phương sẽ sử dụng hôm nay thêm nữa là mật ong 15 g. 2 g muối khoảng 1/4 muỗng cà phê. 25 g bơ.
Và cuối cùng là lượng bột mì khô 190g. Hồi nãy mình đã dùng 60g cho phần bột cái, bây giờ còn lại là 190g. Bột của Phương dùng có protein phần trăm 12,8. Các bạn có thể sử dụng bột mì số 13. Một nguyên liệu không bắt buộc là hương bột quế, 1/8 muỗng cà phê khoảng 1g. Các bạn ở Đức có thể cho cái gia vị Lebkuchen. Nhưng các bạn lưu ý là không phải ai cũng hảo cái mùi này. Bạn có thể dùng hương cam hoặc là hương vani là được. Cam, quế và hoa quả khô là những cái nguyên liệu làm nên cái hương vị của mùa Giáng sinh đó các bạn. Phương sẽ cho thối nhồi bột nhồi tốc độ chậm trong vòng 2 phút ở mức số 2. Đây là khối bột có hàm lượng nước 52%, khá là khô. Tại vì lát nữa mình sẽ cho cái hỗn hợp hoa quả khô khá là ướt vào đây, nên từ đầu hỗn hợp bột của mình nó phải có độ khô. Sau khi 2 phút thì bột nó sẽ quyện lại thành khối quấn quanh trục. Các bạn tăng lên số 4 và nhồi tiếp trong vòng 5 phút. Lượng bột khô này cho cái máy của Phương thì nó hơi ít, cho nên Phương thấy mình nhồi tay vẫn có thể thành công, và có khi là còn nhanh hơn là nhồi máy nữa. Nhưng nhồi tay thì mình sẽ phải có công đoạn 5 phút nghỉ, 3 phút nhồi và lặp đi lặp lại trong vòng 3 lần. Bột sẽ có độ dẻo, khi mình kéo giãn ra thì nó sẽ tương đối được như vậy, không giãn rách là được. Hỗn hợp hoa quả khô Phương sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh bột mì, trộn đều. Sau đó mình mới cho vào bột của mình nha. Thì bột nó sẽ quấn cái phần hoa quả khô vào dễ dàng hơn. Tiếp tục nhồi đến khi nào khối bột quyện là thành khối, róc khỏi cái thau nhồi. Thao tác nhồi mình cũng có mục đích là mình nghiền nát hoa quả khô vào trong bột luôn. Khối bột đã quấn quanh trục, Phương cho bột ra bàn. Có thoa chút xíu dầu hoặc là bơ. Cho dầu hoặc bơ lên tay. Đập bột, gấp bột và mình sẽ vê khối bột lại thành một khối tròn mịn. Dùng màng bọc thực phẩm, hoặc ở đây Phương dùng cái thối nhồi bột đậy lại. Và mình hẹn đồng hồ là 20 phút cho bột nghỉ. Sau 20 phút, mình sẽ đập bột, gấp bột một lần nữa. Thao tác này sẽ giúp cho bột có thêm độ dai, tại vì nó rất là lộn nhộn. Nếu các bạn cứ tiếp tục mà cho nhồi bằng máy thì nó sẽ bị hư hết gluten. Sau khi cho bột nghỉ 20 phút đợt 2, Phương sẽ cán bột dài ra và cuộn lại. Trong lúc cuộn bột, nếu có cái phần hạt hoặc là mứt nào nó lộn nhộn nằm bên ngoài thì Phương thường hay nhét nó vào bên trong, tại vì mình để tránh trường hợp là nó bị khét. Hôm nay mình dùng cái khuôn sandwich. Đây là cái khuôn mà Phương sử dụng rất là nhiều trong các video làm bánh mì. Mình ủ kết thúc sau khi tạo hình. Bên Phương khí hậu trời lạnh, nhiệt độ phòng 23 độ C. Mình cần khoảng 1 tiếng rưỡi để bột nở gấp đôi. Còn đây là khối bột Phương dùng. Bột cái là bột nguyên cám. Bánh sẽ không có độ nở giống như là mình chỉ dùng bột mì trắng. Phết lớp sữa hoặc là một lớp mỏng trứng đánh tan. Phương nướng 190 độ C trong vòng 20 phút đầu. Có độ ẩm. Độ ẩm tức là trong lúc nướng mình có cho vào một cái khay sỏi đá hoặc là một cái chén nước sôi. Sau 20 phút Phương hạ 20 độ C còn 170 độ. Mình nướng tiếp 15 đến 20 phút tùy chức năng lò. Trong lúc mình hạ nhiệt độ thì mình cũng trở đều cho bánh chín vàng đều. Đây là thành phẩm của mình khi có dùng bột nguyên cám. Thật ra là theo công thức gốc, cái số lượng mà trái cây hoa quả khô bằng lượng bột, mình thấy nó khá là đặc và bết, không có độ xốp. Nên Phương đã có thay đổi chút xíu công thức để phù hợp khẩu vị người Việt Nam mình. Bây giờ quay lại về ổ bánh mì, mình dùng hoàn toàn bột mì trắng. Sau khi Phương đậy nắp ủ thì bột đã nở đầy khuôn. Nếu các bạn cảm giác là mình không mở nắp được nữa do là cái phần bột đã dính vào cái nắp thì các bạn đừng có cố gắng mở nó ra nha. Mình sẽ phải nướng luôn với cái cách đậy nắp. Khi các bạn cố gắng mở nắp thì mình sẽ xé rách toàn bộ cái màng lưới gluten và bánh sẽ nở không có giữ được khí và không có đẹp mắt và cũng như là bị xẹp.
Nhiệt độ nướng cũng giống như cái cách hồi nãy, tức là 190 độ C trong 20 phút đầu. Nhưng mà khi mình làm nóng lò thì mình làm nóng ở 200 độ nha. 15-20 phút sau thì mình hạ xuống 170 độ. Sau khoảng thời gian nướng là 40 phút, mình mở nắp và nhất định phải cho bánh liền ra khỏi khuôn. Bánh phải để thật là nguội thì mình mới cắt bánh nha. Phương thường nướng một ổ như vậy buổi tối, và để dành sáng ngày hôm sau mình sẽ cắt ăn sáng. Bánh bên trong có độ ẩm mềm, thơm, rất là thơm mùi quế, các loại hạt. Khi ăn các bạn cảm nhận được vị ngọt, rất là thanh. Nó không phải là ngọt gắt như là bánh mì ngọt, và nó cũng không có lạc nhách như là bánh mì lạc. Mình có thể ăn không như vậy, uống kèm ly cà phê hoặc là ly trà, hoặc các bạn có thể trét thêm mứt, dâu, hoặc là ăn thêm bơ cũng được. Cứ mỗi lần đến trời lạnh mùa đông là Phương rất là thích vào bếp làm những món bánh vừa thơm, vừa ấm cho gian bếp của mình, và vừa có bánh ngon cho gia đình. Các bạn cứ thử ha. Còn đây là một cái ổ bánh Phương làm hoàn toàn theo công thức truyền thống của người Đức, với 50% bột mì nguyên cám. Dòng bánh này thì hơi kén người ăn, nhưng mà nếu các bạn thích thì rất là tốt cho sức khỏe. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt, bye bye.